Anh sẽ lo cho em cả đời. Anh sẽ lo cho em cả đời. Hãy lấy anh nhé. Anh sẽ lo cho em cả đời. Em đồng ý. Đồng ý. Chúc mừng. Cảm ơn. Chúc mừng hai vợ chồng hạnh phúc nha. Cảm ơn. Chúc mừng hai vợ chồng. Cảm ơn. 6 months later. Nhìn xung quanh đâu ai có thể. Ủa mấy giờ rồi? Sao không chịu nấu cơm? Nằm đó nữa. Anh ơi, hôm nay em ngán, mệt lắm. Anh ăn ngoài đỡ nha. Mày làm vợ tao chứ có phải là mẹ tao đâu. Có bữa cơm không cũng không nấu được. Ngày nào cũng cơm ngoài. Làm vợ mà. Tình yêu đâu phải hy sinh là sẽ giữ được một người mãi mãi. Anh ơi, em đau lưng, tê chân quá. Anh ghé mua thuốc cho em nha. Alo, có nhiêu đó không à? Tự ra đầu ngõ mua thuốc đi. Gọi hoài, đang bận việc mà cứ gọi hoài. Người xung quanh đâu ai có thể hiểu những điều tôi đang suy nghĩ. Và không ai muốn chia sớt những gì tôi đang nói. Anh sẽ lo cho em cả đời. Anh sẽ lo cho em cả đời.